Huyền thoại tiếng khóc của Long Vương trong đêm mưa. Tiểu đoạn 2. Càn khôn chuyển động ở động Đình Hồ. Nhận được thiên phong, Lạc Long Quân lòng buồn rười rượi. Đã đến lúc phải chia tay cùng người vợ tiên thương yêu. Âu Cơ nàng ơi, ta và nàng có duyên nhưng thiếu phận, không thể chung sống với nhau đến lúc bạc đầu. Ta sẽ để lại giang sơn này cho nàng cùng 50 con. Hãy thương yêu đoàn kết một lòng bảo vệ và mở mang bờ cõi. Phần ta ra đi, mang theo nửa số con còn lại ra biển, làm nhiệm vụ mới của thiên đình. Buổi họp giao ban ở động Đình Hồ sẽ chính thức hóa việc này. Hướng về các con, Lạc Long Quân than thở: các con ơi, trước buổi chia ly lòng ta đau như cắt. Ta có lời này để lại cho mẹ và các con. Khi hữu sự, hãy ra biển cả gọi to: cha ơi về cứu chúng con. Ta sẽ về ngay, bất kể hiểm nguy thế nào. Đừng quên lời ta các con nhé. Nhắn nhủ xong, Lạc Long Quân gạt nước mắt, hóa thân làm vua rồng, uống mình ôm trọn 50 con bay ra biển cả, hướng về phía động Đình Hồ. Rồi vỗ cánh bay xa vạn dặm, để lại mùa thu nước mắt trong. Buổi họp tại động Đình Hồ diễn ra hết sức căng thẳng, với sự có mặt của thiên sứ đại diện thiên triều, Lạc Long Quân cùng Long Vương các nơi. Lại có cả Thái Thượng Lão Quân và bà Tây Vương Mẫu làm khách mời danh dự. Bên ngoài hội trường, binh tôm tướng cá hành quân bảo vệ rần rần rộ rộ, quang cảnh hết sức hùng tráng khẩn trương. Theo sự phân công được đề nghị trong thiên phong, có đóng dấu tuyệt mật. Long Vương Biển Đông được chuyển nhiệm sở lên vùng Biển Bắc. Lạc Long Quân cùng 50 con thay Long Vương trấn nhậm Thái Bình Dương. Bàn ra tán vào mãi, cuối cùng thiên sứ chốt lại: nghị quyết này đã được thông qua ở Đại hội Long Hoa, chớ có xem thường. Sau đó thiên sứ đề nghị biểu quyết. Kết quả 100% tán thành, không sửa đổi. Biên bản buổi họp liền được Thiên Lôi làm thư ký, tuyên đọc tại chỗ. Cuối cùng thiên sứ cảm ơn các vị đại biểu có mặt đã thảo luận sôi nổi và thẳng thắn, giúp cho buổi họp thành công tốt đẹp. Rồi tuyên bố bế mạc trong tiếng vỗ tay thành nhiệt, vang dậy khắp hội trường. Lạc Long Quân vội vã rời phòng họp, ra lệnh cho thuộc hạ phải tuyệt đối chấp hành nghiêm chỉnh quyết định giao ban. Cả đoàn binh tướng do Lạc Long Quân dẫn đầu rầm rộ ra quân. 50 con của ngài được phân công trấn nhậm các vùng hạ lưu trọng yếu, nơi có cửa khẩu các sông đổ nước vào Thái Bình Dương. Được tin báo từ thiên đình, biển cả bật mình dậy sóng, phối hợp cùng với thần sấm, thần sét, gầm rú, vang dội thay pháo hoa, hân hoan đón mừng các vị lãnh đạo mới. Lạc Long Quân hóa rồng, cưỡi mây ngũ sắc, nhìn xuống các con lòng đầy hãnh diện. Mới đó mà các con ta đã trưởng thành rồi, đủ sức đảm đương trách vụ thủy thần, điều hòa mực nước thủy triều lên xuống, giúp cho loài người tạo lập các nền văn minh rực rỡ bên những dòng sông. Ta nợ núi hát từ tấm phô lượng, cha hoang đường về trở lại nguyên sơ. Ta nợ biển sông chập trùng duyên khởi, bá ca đầu mà xanh ngát trùng khơi. Ta nợ đất đã bao lần ôm ấp, manh hình hài không có không. Ta nợ trăng những đêm trường tĩnh lặng, soi rõ hồn tràn ngập nỗi niềm riêng. Trong khi đó, Tân Long Vương Biển Bắc còn đang phân vân, chân bước đi mà lòng không muốn rời xa.
Rồi ta sẽ làm gì nơi vùng biển lạnh lẽo quanh năm đó? Bắc Cực chỉ có băng hà và gấu trắng thôi. Nhưng Thiên Phong nay đã an bài, còn biết làm sao. Từ đó Long Vương cùng hai con miễn cưỡng hóa phép, nương theo mây trời bay về phương Bắc mịt mù khói sương. Nghe đến đây, Huyền ra dấu xin được góp ý. Bạch thầy, sao con nghe chuyện thần tiên lại giống chuyện đời thường quá? Cũng có họp giao ban, cũng có bố trí phân công, lại cũng có thần hài lòng, thần bất mãn. Sao lạ vậy thầy? Sư ông cười lớn, lòng đầy sảng khoái giải thích. Chuyện thánh thần do người kể lại qua cái tâm mộng ảo sinh diệt, nên mang nặng dấu ấn của bản sắc và đời sống trần gian, không thể khác hơn. Thần tiên chính là sản phẩm do con người chế tác ra đó con. Sư ông chậm rãi nói tiếp. Còn chuyện có không, thật giả, đúng sai, vân vân, thì kinh Bát Nhã mà người tu hành đọc tụng mỗi ngày đã giải thích dùm cho ta rồi. Theo đó, có tức là không, có không thể tách rời ra khỏi không, có với không là một. Những điều ta nói đây chỉ là nói đến văn tự Bát Nhã mà thôi. Ý là nói theo sách vở, qua cái tâm phân biệt chấp ngã của người trần. Ta còn phải hành trì nhiều mới thấu đáo hết được lẽ huyền vi này. Nghe đến đây, Huyền thấy không thuyết phục, bèn lên tiếng cắt cớ chất vấn, giọng có chút mỉa mai. Bạch thầy, tu như thầy thì chắc là đã thấu đáo được lẽ huyền vi này rồi. Sư ông mỉm cười, mặt không hề biến sắc, dù biết người khách trẻ đang vô lễ với mình. Chưa đâu, ta còn đang trên đường tu tập, tự biết mình chỉ mới hiểu được ý nghĩa Bát Nhã thôi. Chờ đến khi nào thâm nhập được vào trí tuệ Bát Nhã, làm chủ được sanh lão bệnh tử, bấy giờ ta sẽ không còn lý đến có không, không còn tâm phân biệt đúng sai phải trái nữa. Bấy giờ biết đâu ta sẽ chẳng im lặng hoàn toàn. Rồi như để tạo ra không khí nhẹ nhàng hơn, sư ông cất tiếng. Ta kể cho con nghe chuyện này. Người nông dân đánh trâu ra đồng, buổi sáng thấy mặt trời mọc ở hướng đông, chiều lùa trâu về chuồng khi mặt trời vừa lặn về hướng tây. Một ngày như mọi ngày, năm này qua năm khác. Một thầy giáo ở trường dạy học trò rằng mặt trời không di chuyển mà đứng yên một chỗ. Chỉ có trái đất, nơi người đang sinh sống, là quay chung quanh mặt trời để tạo ra ngày đêm sáng tối, trăng khuyết trăng đầy. Một thức giả khác nói, không có gì đứng yên cả, toàn bộ vũ trụ này đang giãn nở ra. Mặt trời, mặt trăng, trái đất nằm trong Thái Dương hệ cũng đang chuyển động cùng với hàng triệu Thái Dương hệ khác. Einstein nói, một trong những sai lầm không thể tha thứ được của tôi là đã thêm vào thuật toán của lý thuyết tương đối một hằng số để bắt vũ trụ này đứng yên. Đến đây, sư ông nhìn Huyền. Còn Đức Phật, Ngài sẽ nói sao? Con thử nghĩ xem. Ngồi im nghe tiếng nói, giọt nước mắt buông rơi. Ngồi im nghe tiếng hát, lời nhạc ai khóc than. Ngồi im như đợi chờ, ngồi im trong ước mơ, ngồi im trong thế giới trẻ thơ. Ngồi đây bên triền đồi, ngồi đây bên góc suối, ngồi im nghe hơi thở chia ngồi bên cơn nấp hối, một tiếng nấc than hối, ngồi bên hiên mai lá, một vầng trăng sáng soi. Ngồi im bên cội xa, tựa như trong giấc mơ, ngồi yên trong thành phố.